các bạn đã quay trở lại kênh Giải Mã TV. Để admin đố các bạn nhé. Theo các bạn thì loài rắn nào là loài rắn độc nhất trên thế giới? Chắc hẳn thì các bạn sẽ nghĩ ngay đến mấy em rắn mamba đen này, rắn tai pan nội địa, hay là những loài rắn hổ mang, hay là đuôi chuông gì đó, đúng không nào? Bởi vì sao? Bởi vì những loài rắn đó thì đã xuất hiện trong các video lần trước mà chúng ta đã từng được xem. Thế nhưng những loài rắn đó thì không phải là đáp án chính xác đâu, mà loài rắn này còn đáng sợ hơn cả những loài rắn tai pan và những loài rắn mamba đen nữa đấy. Và nọc độc của chúng thì chỉ cần 110mg thôi thì cũng đủ làm cho 1.000 người hoặc là 250.000 con chuột cũng có thể đặt chân đến thiên đường địa phủ đấy. Vậy thì chúng là loài rắn nào? Ngay bây giờ hãy cùng Giải Mã TV đi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé. Trên thế giới có rất nhiều loại rắn khác nhau, và trong đó thì có loài vô cùng hiền lành và không gây nguy hiểm. Tuy nhiên thì bên cạnh đó cũng có những loài rắn lại cực kỳ độc và khiến cho nạn nhân sẽ ảnh hưởng đến tính mạng ngay lập tức nếu chẳng may bị cắn. Và một trong những loại rắn đó chính là loài rắn biển Belcher. Rắn biển Belcher thường sống ở đâu? Được xếp vào loại rắn độc nhất trên thế giới đến hiện nay thì rắn biển Belcher có thể thấy ở khắp các vùng biển ngoài khơi Đông Nam Á, Bắc Australia, vùng biển Timor. Và ngoài ra thì còn tìm thấy ở Nam Thái Bình Dương, Vịnh Thái Lan, Sulawesi, New Guinea và Kiribati và quần đảo Solomon. Chính vì vậy mà các ngư dân chính là đối tượng thường bị rắn biển Belcher tấn công, và thức ăn yêu thích của chúng gồm cá tra, cá nóc và các loại cá khác, thậm chí là còn cả mực ống. 2. Đặc điểm của rắn Belcher. Rắn biển là một nhóm rắn có nọc độc sinh sống ở trong môi trường biển, có cấu tạo cơ thể theo chiều ngang dẹt giống như những con lươn. Rắn biển không có mang và phải thường xuyên trồi lên mặt nước để thở. Và rắn biển Belcher thì có kích thước vừa phải, dao động từ 0,5 đến 1 mét, cơ thể mỏng với màu vàng chrome cùng với các vằn màu xanh đậm, kiểu màu mặt lưng không mở rộng ở trên bụng. Đầu của nó khá nhỏ, không giống như những loài rắn có nọc độc khác, thường có đầu lớn để lưu trữ nọc độc. Phần đầu ngắn và có các dải cùng màu, miệng rất nhỏ nhưng lại phù hợp với đời sống thủy sinh. Và màu cơ thể khi nhìn ra khỏi nước thì bạn sẽ thấy dường như có một màu vàng nhạt. Vảy của nó khác so với các loài rắn khác, đó chính là chúng nằm chồng lên nhau. Mỗi vảy lưng có một gò ở giữa. Rắn biển Belcher thì có một cái đuôi phẳng, nó sử dụng như chân vịt của người thợ lặn. Điều này cũng là do tiến hóa để phù hợp với cuộc sống ở dưới nước. Và cơ thể được nén mạnh về phía sau, các vảy bụng hẹp, chỉ rộng hơn vảy lưng một chút. Và rắn biển Belcher được đánh giá là rụt rè, và chúng chỉ tấn công đối thủ khi bị dồn ép quá mức. Tuy nhiên, nếu chẳng may nạn nhân bị rắn biển Belcher tấn công thì nọc độc nhanh chóng ngấm sâu vào cơ thể và có thể giết chết nạn nhân trong một thời gian ngắn. 3. Loài vật có nọc độc nhất trên thế giới. Nhìn thì thấy chúng là loài chả có gì nguy hiểm, thế nhưng chúng lại được xếp vào vị trí quán quân, chính là rắn biển Belcher. Và chúng có tên khoa học là Hydrophis belcher. Nếu như trước kia các nhà nghiên cứu bò sát thường cho rằng rắn tai pan nội địa ở trên cạn là loài độc nhất trên thế giới, tuy nhiên thì nọc độc của rắn biển Belcher còn độc gấp hơn 100 lần so với nó. Và loài rắn biển Belcher thường hoạt động vào ban đêm. Chúng rất hiền lành, nhưng nếu như khi gặp nguy hiểm thì chúng sẽ trở nên hung dữ và tấn công lại. Tuy nhiên thì chỉ có 1/4 trường hợp bị cắn mà không nhiễm độc, do chúng không tiêm nọc độc vào cơ thể của nạn nhân. Nhưng đấy chỉ là những trường hợp hiếm có, và có thể đó là những người may mắn nhất trên thế giới, bởi rất nhiều nạn nhân đã bị rắn biển Belcher tấn công. Và khi nọc độc vào cơ thể thì vô phương cứu chữa, và cái chết sẽ nhanh chóng đến trong vòng vài phút, bởi một vài mg của nọc độc rắn biển Belcher đủ để giết chết hơn 1.000 người. Và ngay sau khi vết cắn của con quái vật này cắn thì các bạn sẽ không cảm nhận được gì vì lúc đó đang ở dưới nước. Thế nhưng ban đầu các bạn sẽ không nhận ra,
Tuy nhiên, một khi nọc độc bắt đầu lan ra khắp cơ thể thì nó sẽ gây chết người. Nọc độc của rắn biển Belcher có chứa độc tố thần kinh và nó ngăn chặn các dây thần kinh trong cơ thể giao tiếp với nhau. Chỉ một vết cắn khiến nạn nhân có thể đi chầu Diêm Vương nhanh chóng như vậy mới thấy con quái vật biển này đáng sợ đến mức nào. Và chính vì vậy thì ngư dân đi biển luôn là con mồi của rắn biển Belcher. Vì chỉ cần một cú táp nọc độc của chúng là chẳng có thuốc nào cứu chữa được mà chỉ có nằm chờ chết mà thôi. 4. Sự nguy hiểm của rắn biển Belcher. Rắn biển Belcher là nhóm con nọc độc sinh sống trong môi trường biển và có cấu tạo theo chiều ngang dẹt giống như những con lươn. Rắn biển không có mang mà phải trồi lên mặt nước để thở. Sở dĩ rắn biển Belcher được mệnh danh là loài rắn độc nhất trên thế giới vì chúng sẽ truyền nọc độc vào nạn nhân và khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó mà không có biện pháp nào cứu chữa được. Ngoài bị rắn biển Belcher tấn công sẽ có cảm giác không đau đớn ngay lúc đó. Tuy nhiên thì chúng sẽ phát tác sau khoảng 4 tiếng khi mà nọc độc đã ngấm vào cơ thể và khiến các nạn nhân đau đớn và dẫn đến tử vong. Chỉ với một vết cắn mà khiến cho nạn nhân tử vong thì có thể thấy mức độ nguy hiểm của rắn biển Belcher gây ra cho con người là như thế nào. Và những ngư dân đánh bắt ở trên biển luôn là đối tượng của rắn biển Belcher. Bởi vì chỉ vô tình kéo lưới lên từ đại dương và không may va chạm với rắn biển Belcher và bị tấn công. Lượng nọc độc tối đa của một vết cắn là 110mg, đủ để giết chết hàng nghìn người và hơn 250.000 con chuột. Mức độ nọc độc của rắn biển Belcher gấp 10 lần rắn chuông và 50 lần rắn hổ mang thường. Và rắn luôn là nỗi khiếp sợ của nhiều người, chỉ nhìn hình dáng bên ngoài đã khiến cho mọi người cảm thấy khiếp sợ và ám ảnh. Tuy nhiên thì có một số loài rắn rất hiền lành và không gây nguy hiểm gì cho con người. Chúng được đánh giá là vô hại, nhưng bên cạnh đó thì có những loài rắn lại vô cùng độc và khiến cho nạn nhân sẽ tử vong sau ít phút. Chính vì vậy mà mọi người nên cảnh giác và tránh va chạm với những loài rắn nguy hiểm này. 5. Thức ăn của rắn biển Belcher. Sống cả đời ở dưới nước, vì vậy thức ăn chủ yếu của chúng là cá ba cha. Còn rắn biển có mỏ cũng sẽ ăn cá nóc và cá khác hoặc đôi khi là các loài mực ống. Rất may là chưa đến 1/4 các vết cắn của chúng chứa nọc độc và chúng khá hiền lành. Vì chúng có phạm vi hoạt động hẹp nên chúng chủ yếu săn mồi trong các dạng san hô và khu vực tương tự. Và đây là nơi lý tưởng để một kẻ săn mồi như rắn biển sinh sống bởi vì có rất nhiều thức ăn và nhiều nơi để ẩn nấp kẻ thù. Chúng không thể di chuyển nhanh như các loài cá khác, vì vậy chúng lựa chọn chiến lược không đuổi theo con mồi, mà thay vào đó thì loài này chủ yếu bơi và săn mồi ở những nơi có nhiều kẽ hở và không gian kín, nơi mà con mồi có thể ẩn nấp. Với lượng nọc độc khủng khiếp cùng với khả năng đúc khuôn con mồi trong chốc lát thì con rắn biển có thể nuốt gọn con mồi có kích thước và chiều dài tương đương như nuốt một sợi mì spaghetti ngon lành. Và đối với nhiều loài động vật vùng đại dương thì rắn biển Belcher là một nỗi kinh hoàng đầy ám ảnh. 6. Rắn biển Belcher sinh sản như thế nào? Rắn biển Belcher, chúng là một loài đẻ con và chúng giữ trứng ở bên trong cho đến khi trứng nở. Và lúc đó thì con non được sinh ra. Vấn đề ở đây đó chính là rắn biển bố và rắn biển mẹ không chăm sóc cho rắn con của mình. Vì vậy rắn biển con thì luôn là thức ăn của những kẻ săn mồi khác. Và tuy có độc nhưng lượng nọc độc của chúng không thể đấu lại được với các loài động vật to lớn hơn. 7. Kẻ thù không đội trời chung của rắn biển Belcher. Những kẻ thù không muốn cho rắn biển sống sót đầu tiên đó chính là lươn điện. Và những kẻ săn mồi thấy việc ăn một con rắn biển Belcher non hoặc bị thương sẽ dễ dàng hơn nhiều so với một con trưởng thành. Chỉ cần một cú phóng điện của lươn điện thôi thì rắn biển Belcher cũng có thể đứng hình tại chỗ và sau đó tê liệt và trở thành bữa ăn ngon cho lươn điện. Và kẻ thù thứ hai đó chính là những con đại bàng biển. Đại bàng biển thì luôn là nỗi kinh hoàng của các loài động vật nhỏ, đặc biệt là chúng rất thích săn các loài rắn biển Belcher. Kẻ thù thứ ba đó chính là cá mập, bao gồm các loài cá mập dạng san hô xám, sống và săn bắt quanh các vùng biển Australia, Indonesia, Malaysia.
Và ngoài ra thì còn các loài cá lớn khác như cá kiếm và các loài cá dài hơn 10 feet và chúng có thể ăn ngon lành một con rắn biển. 8. Môi trường sống đang bị đe dọa. Đây quả là một điều đáng buồn. Và chúng ta có thể thấy các dạng san hô ngày nay càng bị ô nhiễm do mức độ tàn phá và các chất hóa học gây nên. Những tác động tiêu cực của con người sẽ khiến cho các dạng san hô biến mất và đồng thời thì rắn biển bèo trơ và con mồi ưa thích của chúng cũng sẽ biến mất mãi mãi. Rắn thì luôn là nỗi ám ảnh của nhiều người và chỉ cần nhìn thấy vẻ bề ngoài thôi thì cũng là nỗi khiếp sợ của biết bao người. Và đối với loài rắn biển bèo trơ thì nó luôn là mối nguy hiểm đáng sợ của con người, đặc biệt là những ngư dân biển. Vì vậy thì chúng ta phải cảnh giác với những loài đáng sợ và nguy hiểm này nhé. Và video đến đây là hết rồi. Các bạn có suy nghĩ gì sau khi xem xong video này? Hãy comment ý kiến của các bạn ở bên phía dưới bình luận cho mọi người cùng biết nhé. Và nếu các bạn thấy video này hay thì đừng tiếc một like và share, ủng hộ cho Giải Mã TV nhé. Và các bạn ơi, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh, nhấn vào tín hiệu chuông để nhận thông báo mỗi khi Giải Mã TV ra những video mới nhất nhé. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.